Xin chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ cùng làm quen với các con vật nuôi nhé. Gà trống. Gà trống. Con ngỗng. Con ngỗng. Con cừu. Con cừu. Con trâu. Con trâu. Con lừa. Con lừa. Con ngựa. Con ngựa. Con bò. Con bò. Gà mái. Gà mái. Con dê. Con dê. Bò sữa. Bò sữa. Con chó. Con chó. Con lợn. Con lợn. Con vịt. Con vịt. Gà tây. Gà tây. Con mèo. Con mèo. Thời lượng video đến đây là hết rồi. Xin mời các bé nhấn subscribe để đăng ký kênh và xem nhiều video hơn nhé.